Mến chào tất cả quý vị và các bạn. Trong cái bài kỳ này chúng ta sẽ nói tiếp về một cái chủ đề rất là hấp dẫn, đó là làm như thế nào để trở nên tự tin. Đương nhiên thì có rất là nhiều cách để trở nên tự tin đúng không các bạn? Cái bài này làm sao mà chỉ hết được. Ở đây tôi chỉ chọn ra 2 cái cách mà tôi nghĩ là rất là mạnh mẽ và phải gọi là rất là sâu sắc luôn á. Nó có thể giúp các bạn tự tin dữ dội, tự tin từ trong ra ngoài luôn á. Các bạn xem hết đi rồi các bạn sẽ thấy. Thôi, không có nói gì nhiều nữa. Giờ mình vô liền luôn đi cách đầu tiên để trở nên tự tin nha. Rồi, hello tất cả quý vị và các bạn. Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chương trình của chúng ta ngày hôm nay. Và trước khi đi vào cái cách số 1, hướng dẫn các bạn cách để trở nên tự tin, thì các bạn đừng quên nha. Các bạn đang xem chương trình Bài học Tâm huyết. Và chương trình của chúng ta sẽ được phát sóng đều đặn hàng tuần vào 7 giờ tối thứ Bảy trên kênh YouTube của Web 5 Ngày. Cách xem rất là đơn giản, các bạn chỉ cần vào YouTube, gõ từ khóa Web 5 Ngày và hãy xem cái video có cái hình đại diện màu vàng vàng á, nằm ở trên cùng thì đó chính là chương trình của chúng ta. Ok ha, bây giờ chúng ta sẽ vào cái cách thứ nhất. Nếu các bạn muốn trở nên tự tin á, thì các bạn nên có một thứ, phải gọi là một cái thứ vô cùng quan trọng, vô cùng mạnh mẽ và vô cùng thiết yếu. Đó chính là một cái danh sách những cái vấn đề hay là những cái nỗi sợ hãi của các bạn á. Các bạn phải có cái danh sách đó. Nếu bạn không có cái danh sách đó, rất là khó để bạn trở nên tự tin. Tôi nói thiệt, với bản thân tôi, với kinh nghiệm của tôi, cái điều gần như là thiết yếu và đầu tiên á là mình phải nhìn thấy được những vấn đề và những cái nỗi sợ hãi của mình thì mình mới tự tin được. Rất nhiều người trong chúng ta tự ti là vì gì? Vì chúng ta sợ một điều gì đó, vì chúng ta có một cái gì đó chưa hay, vì chúng ta có một cái vấn đề gì đó. Vậy thì bạn không bao giờ hết sợ, hết lo và hết tự ti nếu bạn không dám trực diện đối mặt với những cái vấn đề mà bạn đang gặp phải. Vậy thì bước đầu tiên và cái thứ đầu tiên bạn phải có, đó là một danh sách những cái vấn đề và những nỗi sợ hãi của các bạn. Ở đây tôi chưa nói là bạn giải quyết những cái vấn đề này như thế nào, tôi chưa biết và tôi không cần biết thời điểm hiện tại. Từ từ tôi nói các bạn. Còn ngay bây giờ, chỉ cần bạn có cái đó thôi là được rồi. Bạn có thể rảnh dành thời gian suy nghĩ thử coi mình đang có những vấn đề gì. Ghi vô trong cái sổ tay đi. Nó rất quý, nó không hề vô nghĩa đâu. Rồi bạn nghĩ tiếp, bạn đang có những cái nỗi sợ hãi gì? Bạn đang có những lo lắng gì? Ghi ra hết đi. Thực ra đó, khi các bạn chưa ghi á, thì các bạn cứ tưởng là đời mình có rất nhiều rắc rối. Nhưng một khi các bạn đã ghi ra hết tất cả những vấn đề, tất cả những cái nỗi sợ hãi của các bạn á, thì gom lại hết, nó đâu đó tầm chục điều đổ lại à các bạn ơi. Tôi nói thiệt. Mà chính cái việc mà mình ghi ra đó, mình sẽ thấy có những cái nỗi sợ phổ biến, nó chỉ có một à. Thế mà xưa giờ mình tưởng đâu mình có cả 100 cái tệ, mình có cả 100 cái điều sợ hãi. Không phải, ghi ra đi, mình sẽ thấy cái số lượng nó ít hơn rất nhiều so với cái sự tưởng tượng của mình. Và bên cạnh cái việc mình ngồi, mình suy nghĩ về những cái nỗi sợ của mình, những cái vấn đề của mình á, thì các bạn nhớ nha, mình cũng nên sưu tầm bất kỳ lúc nào đời bạn xảy ra một cái trải nghiệm không hay, một cái nỗi sợ, một cái sự khó chịu nào đó mà bạn cảm thấy là mình mất tự tin á, cũng hãy ghi cái vấn đề đó vào trong cái sổ tay của mình nha. Cái này rất quan trọng nha, làm ơn làm nha. Bây giờ tôi sẽ giải thích cho các bạn tại sao riêng cái danh sách đó thôi có thể giúp các bạn tự tin từ trong ra ngoài. Mục đích của cái danh sách những cái nỗi sợ hãi, những cái vấn đề của các bạn tóm lại là để làm gì? Thưa quý vị và các bạn, mục đích của nó là các bạn viết ra để các bạn nhìn nó hàng ngày. Để các bạn nhìn nó hàng ngày. Chỉ cần như vậy thôi là từ bên trong của các bạn rất nhiều cái nỗi sợ hãi sẽ tan biến. Tại vì sao các bạn biết không? Bạn nhìn nó riết, bạn thấy quen và bạn không còn nỗi sợ hãi nó nữa. Giống như các bạn đọc nhiều sách được phát hành từ Nhật Bản á, các bạn sẽ đâu đó nghe một cái khái niệm gọi là hiệu ứng ngôi nhà ma. Có nghĩa là sao? Khi bạn chưa đi vào một ngôi nhà ma, bạn rất sợ nó. Khi bạn chưa biết nó có cái mô tê gì hết, bạn rất sợ nó. Nhưng nếu giả sử bạn vào đó và ở một đêm thôi thì có thể bạn vẫn còn sợ. Nhưng cái nỗi sợ hãi nó đã giảm đi rất nhiều. Đó là nguyên lý của cái nguyên tắc ngôi nhà ma. Thì cái nỗi sợ hãi của các bạn, cái thứ làm các bạn mất tự tin hàng ngày nó cũng như thế đó. Thì thực ra cái lý do nằm ở chỗ bạn không thấy được nó rõ ràng, bạn không gọi tên được nó và bạn không dám nhìn nó mỗi ngày. Thì chỉ cần cái danh sách này thôi, mở ra nhìn hàng ngày đi, bạn sẽ cảm thấy nó rất quen. Và quen thì không còn sợ nó nữa. Và tôi nói các bạn, tôi làm cái này rồi nha, chứ không phải là tôi đang ngồi tôi nói lý thuyết với các bạn đâu. Tôi làm cái này rồi và nó giúp cho tôi khuây khỏa rất nhiều, thưa quý vị và các bạn. Chưa cần giải quyết một cái chuyện gì hết, bản thân mình đã thấy bớt sợ đi rất nhiều, thậm chí là trên 90% đó.
Nhớ nha, cái danh sách này cực kỳ vi diệu luôn. Cái phương pháp số 1 này là cái mà nó cứu đời tôi rất nhiều đó, nhưng chưa hết. Bây giờ tôi còn dắt các bạn đi xa hơn một chút xíu nữa, hiệu quả và ứng dụng hơn một chút nữa từ cái phương pháp này. Sau khi mà các bạn đã ghi ra hết tất cả những cái nỗi sợ, những cái vấn đề của các bạn á, thì khoảng 1-2 tuần đầu á, các bạn không cần làm gì hết. Chỉ cần mỗi ngày lấy nó ra đọc lại. Các bạn tin tôi đi, tầm tuần là các bạn quen với nó, nỗi sợ hãi sẽ bớt. Nhưng bây giờ sau 1-2 tuần khi các bạn cảm thấy ổn khi mà nhìn cái danh sách đó mỗi ngày rồi á, hãy đi thêm một bước nữa. Bước nữa là gì? Các bạn cần phải có một cái mối quan hệ lành mạnh với những cái điều trên danh sách của các bạn. Và cái mối quan hệ lành mạnh ở đây, tôi đề xuất các bạn chỉ nên đi theo một trong hai hướng này thôi. Dù cho bạn đi hướng 1 hay là hướng 2 thì chắc chắn một điều, sau đó bạn gần như sẽ không còn tự ti về những cái vấn đề của mình nữa. Nhớ nha, vậy thì mối quan hệ lành mạnh mà tôi đang muốn nói tới là gì? 1 là bạn chấp nhận hoàn toàn cái vấn đề của mình. 2 là giải quyết nó. Ví dụ, có một cái điểm ở trên cái tờ giấy mà các bạn đã ghi, đó là gì? Tôi xấu, tôi không có đẹp, ví dụ vậy. Thì bây giờ bạn phải thiết lập cái mối quan hệ của các bạn với cái chữ tôi xấu này. Thiệt, bây giờ mình thực sự suy nghĩ sâu sắc về nó coi. Mình có thực sự xấu không? Suy nghĩ thử coi mình có thực sự xấu không? Nếu mình nhìn đi nhìn lại mình thấy mình không quá đẹp, nhưng mình cũng không quá xấu, mình được thôi. Thế thì mình nên chấp nhận nó. Mình thay đổi cái suy nghĩ của mình. Tôi không xấu, gạch cái chữ tôi xấu. Tôi không xinh đẹp mà thôi, nhưng tôi không xấu. Đó, mình tìm ra một cái sự thật và mình chấp nhận sự thật đó. Và hàng ngày bạn lại nhìn đi nhìn lại cái sự thật mới của mình. Tôi không quá xấu, chỉ là tôi không đẹp ở cái mức top thôi. Tôi nhìn được, đó, thí dụ vậy. Rất lành mạnh. Mình tin vào một cái niềm tin mới, một niềm tin khách quan và được suy nghĩ một cách thấu đáo. Và thế là bạn chấp nhận nó. Thì đến một lúc nào đó bạn không còn quan tâm tới cái chữ xấu nữa. Cái chữ xấu nó không còn làm tổn thương bạn được nữa. Tại vì bạn đã hoàn toàn chấp nhận đúng cái hiện trạng của mình. Và bạn không còn mất tự tin về những cái vấn đề ngoại hình nữa. Bạn đã làm rõ trong tâm trí của mình rồi. Và đương nhiên tôi nói với các bạn á, bạn phải xem đi xem lại cái bản này nhiều lần thì cái đầu của các bạn nó vững vàng lắm. Đó là cái thứ nhất, là cách chấp nhận. Còn cái thứ hai là gì? Bạn giải quyết nó đi. Nếu bạn không chấp nhận được nó thì bạn giải quyết nó. Nếu bạn nhìn đi nhìn lại bạn thấy mình xấu thiệt và không có gì để biện hộ cả thì giải quyết nó đi. Bạn có thể học về cách make up. Bạn có thể tìm hiểu về những người mẫu mà bẩm sinh họ không được đẹp, nhưng bằng cách nào đó họ cố gắng, họ cải thiện và họ càng ngày càng trở nên đẹp. Nhiều người mẫu như vậy lắm. Bạn có thể nghiên cứu về cái kiểu tóc nào đó hợp với mình. Bạn có thể nghiên cứu về thời trang mặc sao cho nó hấp dẫn, cho nó thu hút. Bạn có thể học về giao tiếp để nói chuyện sao cho cuốn hút và nó bù lại những cái vấn đề của mình. Ôi giời ơi, rất nhiều. Vậy thì bây giờ lành mạnh và ngắn gọn, hai cách thôi. Bạn, một là giải quyết, hai là chấp nhận nó. Và tôi cũng đã demo cho các bạn thấy rồi đó, một cái ví dụ, đúng không? Đương nhiên cái con đường chấp nhận hay là giải quyết nó cũng không nhanh được. Các bạn không có việc gì phải vội cả. Các bạn cứ lấy tờ giấy này ra xem hàng ngày. Tôi chỉ cần các bạn xem hàng ngày thôi. Chỉ cần ngày nào các bạn cũng xem á, nó sẽ tạo nên một cái ý thức ở trong đầu của các bạn á. Bây giờ các bạn chưa sẵn sàng nhưng các bạn cứ xem riết. Đến một lúc nào đó tự nhiên bạn sẽ cảm thấy một cái sự thôi thúc, làm như nó dồn tụ á. Thì các bạn sẽ ra được một cái quyết định, sẽ bắt đầu cái việc thay đổi cái vấn đề của mình. Thì các bạn sẽ bắt đầu hành động thôi. Đơn giản thôi các bạn nha. Tôi chỉ các bạn một cái phương pháp mà ban đầu rất là dễ. Chỉ cần viết ra, liệt kê và nhìn nó mỗi ngày thôi. Nhưng cứ từ từ như cái cách mà tôi chỉ, thì rồi những cái sự thay đổi sẽ tới. Và các bạn được chuyển hóa. Các bạn không còn những cái nỗi bất an về những cái vấn đề mơ hồ của mình nữa. Nhớ nha, ôn lại cái thứ nhất. Một, viết ra những vấn đề, những nỗi sợ hãi của mình. Hai, nhìn nó mỗi ngày. Và ba, khi mà nhìn quen rồi á, hãy bắt đầu tạo lập một cái mối quan hệ của bạn với những cái vấn đề đó. Và mối quan hệ này chỉ nên có một hay là hai con đường thôi. Con đường thứ nhất là gì? Là chấp nhận. Và con đường thứ hai là giải quyết. Bạn chọn con đường nào cũng được, vì con đường nào cuối cùng hết cũng dẫn các bạn tới một cái sự mạnh mẽ và xóa đi sự tự ti cho những vấn đề trong cuộc sống của bạn nha. Cái điều thứ hai mà các bạn cần phải có để có thể trở nên tự tin từ trong ra ngoài, đó là gì? Các bạn cần phải kiếm được một cái công việc chủ động nào đó mà các bạn có thể hoàn toàn tự nguyện và nỗ lực làm hàng ngày, ít nhất là 1 tiếng đồng hồ. Bạn mà có cái đó là bạn sẽ tự tin ngút trời luôn á. Và thậm chí bạn có thể thành công vì chính cái việc tự nguyện mà bạn dành ra 1 tiếng đồng hồ để làm mỗi ngày đó.
Ha, đương nhiên sẽ có hai vấn đề mà tôi biết các bạn sẽ nghĩ được ngay. Thứ nhất, tôi đâu biết cái mà tôi thích, tôi đam mê, tôi có thể dành ra ít nhất 1 tiếng đồng hồ vui vẻ làm hàng ngày đâu. Trời ơi, tôi biết rồi, tôi câu cái này làm gì, đúng không? Yên tâm đi, có bao giờ mà tôi làm cho các bạn một cái video mà không kèm theo giải pháp đâu. Nên cứ từ từ hoan hỉ mà xem đi nha. Đó là cái lo ngại đầu tiên mà tôi đoán là các bạn sẽ có. Cái lo ngại thứ hai là gì? Cũng sẽ có nhiều bạn bảo là ui, ngày tôi coi phim chắc cũng 3 tiếng á. Tôi đam mê điện ảnh lắm á. Tôi đam mê mạng xã hội lắm á. Ngày tôi dành 6 tiếng đồng hồ tôi lên đó mà tôi đâu có thành công. Mà tôi cũng chả tự tin được hơn bao nhiêu. Thì các bạn hãy nhìn vào cái câu từ mà tôi nói từ đầu nha. 1 tiếng đồng hồ tự nguyện làm một cái điều gì đó, hết sức nỗ lực, và đó là cái điều chủ động. Chứ không phải là hưởng thụ, không phải là bị động. Làm ơn nhớ rõ nha, mình làm rõ hai cái vấn đề này ha. Bây giờ, trước khi mà tôi chỉ các bạn tìm ra cái thứ mà các bạn sẽ tự nguyện để làm nó hăng say, ít nhất là 1 tiếng đồng hồ mỗi ngày á, thì tôi sẽ nói trước về cái ích lợi của cái phương pháp này đi ha. Tôi nói bao nhiêu lần rồi mà, các bạn thấy cái lợi thì các bạn sẽ có nhiều động lực hơn để làm. Bây giờ các bạn hãy tưởng tượng nha, một ngày mà các bạn dành ra 1 tiếng đồng hồ, hoàn toàn tự nguyện, hoàn toàn hăng say, hoàn toàn cố gắng để học tiếng Anh thử coi. Điều gì xảy ra? Chắc chắn một điều bạn sẽ giỏi tiếng Anh. Nhanh hay mau thì tôi không biết, nhưng chắc chắn một điều bạn sẽ giỏi tiếng Anh. Và điều gì xảy ra nếu bạn biết là bạn giỏi tiếng Anh? Ồ, bạn có một cái để tự hào về bản thân mình, và đôi khi cái sự tự hào này nó sẽ cực to. Nó to tới mức mà nó xóa nhòa, nó làm nhòe đi hết những cái sự tự ti của các bạn. Bây giờ bạn biết giá trị của mình, và tự nhiên cái sự tự tin trong tiếng Anh nó lấn át hết tất cả những cái sự tự ti của những thứ khác. Wow, đó là lợi ích. Bây giờ hãy tưởng tượng tiếp. Giả sử hàng ngày bạn có 1 tiếng đồng hồ nỗ lực hết sức để chơi đàn, hăng say yêu quý, yêu dấu, khó khăn mấy cũng nỗ lực để chơi cho xong. 1 tiếng đồng hồ mỗi ngày. Chuyện gì xảy ra? Chắc chắn luôn, bạn sẽ chơi đàn rất ổn. Chơi tới cái mức nghệ sĩ thì tôi không biết, nhưng chơi rất ổn. Bởi vì nguyên lý của mọi sự thành công là bạn dành thật nhiều thời gian nỗ lực, hăng say và vui thú, và cũng như là chịu khổ với nó. Thì sớm muộn gì bạn cũng sẽ đạt được cái mức trên trung bình, thậm chí đạt tới mức khá, và đương nhiên dần dần dịch tới cái mức giỏi. Và nếu bạn biết bạn chơi đàn cực hay thì cái sự tự tin nó lại xuất hiện, và sự tự tin này sẽ xóa nhòa hết tất cả những thứ khác. Nãy giờ nói về sở thích rồi đúng không? Bây giờ nói về kiếm tiền đi. Ok, kiếm tiền cũng phải học cũng phải nỗ lực và cũng phải làm. Thế thì điều gì xảy ra nếu hàng ngày bạn có ít nhất 1 tiếng đồng hồ vui, buồn, chủ động, khổ sở, cố gắng, hạnh phúc và kể cả bất hạnh luôn cũng được, dành 1 tiếng đồng hồ của tất cả những cảm xúc đó cho một cái cách kiếm tiền nào đó. Ví dụ như chứng khoán đi. Nhiều bạn bảo là tôi thích chứng khoán, nhưng chưa chắc nha. Bạn thích tiền thôi. Còn một ngày bạn bỏ ra ít nhất 1 tiếng đồng hồ để thực sự nỗ lực, học, làm, nghiên cứu, phân tích về chứng khoán thì chưa chắc bạn làm được Và nếu một ngày bạn dành ít nhất 1 tiếng đồng hồ để bồi bổ kiến thức về chứng khoán của mình, để thực hành, để phân tích, thì một điều chắc chắn, trình độ chứng khoán của các bạn sẽ tăng lên rất cao. Chắc chắn luôn. Bạn làm một cách hăng say đi, kết quả chắc chắn sẽ tới. Vì quy luật cuộc đời này nó là như vậy mà. Người ta gọi là input như thế nào thì output như thế đó. Bạn cho vào sự nỗ lực, sự hăng say, sự cố gắng, sự quyết tâm thì nó sẽ ra một kết quả tích cực, luôn là như vậy. Cái này là quy luật rồi. Chắc chắn nó sẽ mang lại những kết quả cực kỳ tích cực. Và dần dần nó dịch chuyển tới cái được gọi là thành công nho nhỏ. Và cái thành công này nó mang lại sự tự tin. Vậy thì cái nguyên tắc của cái phương pháp thứ hai mà tôi chỉ các bạn đó là mình dành 1 tiếng đồng hồ ít nhất mỗi ngày, làm một điều gì đó một cách tự nguyện, hăng say, nỗ lực, cố gắng. Để làm gì? Để mình thành công trong lĩnh vực đó. Vì chắc chắn mình sẽ thành công nếu mình giữ được cái nếp như vậy. Lớn nhỏ thì không biết, nhưng mà tôi nói kiên trì, nỗ lực, cố gắng hàng ngày, nó sẽ dẫn tới một kết quả. Tôi nói thiệt. Và khi mà bạn có một cái thành công nhất định đó, chính cái sự ý thức rằng bạn có thành công trong lĩnh vực đó, nó sẽ tạo ra một cái sự tự tin. Và sự tự tin này sẽ xóa nhòa hết tất cả những sự tự ti trước đó mà bạn có. Bạn tin tôi đi ha. Đó là cái lợi của phương pháp này nha. Mọi lĩnh vực đều như thế. Bây giờ tôi sẽ chỉ các bạn cách để tìm ra được cái thứ thực sự bạn thích, mê, ghiền, và bạn sẵn lòng dành ra ít nhất 1 tiếng đồng hồ mỗi ngày để sống chết, để vui buồn, để nỗ lực, để hăng say cùng nó. Tìm ra cái đáp án cho cái đề bài này bạn nhìn cái đề thì bạn tưởng đó là khó, nhưng mà thực ra trong thực tế thì nó lại không khó. Và nếu là các bạn là một cái người thường xuyên xem video của tôi thì các bạn cũng đã thấy cái đáp án cho cái câu hỏi này.
xuất hiện ít nhất một lần trong những video của tôi. Đó là gì? Đó là bài tập suy niệm. Rất đơn giản thôi các bạn. Suy niệm là một cách để hiểu mình. Và khi các bạn hiểu mình được rồi á, nó là hiển nhiên để các bạn có thể biết được đâu là cái bạn sẵn lòng dành ra ít nhất 1 tiếng đồng hồ để làm. Suy niệm là sao? Mỗi ngày buổi trưa dành thời gian ra suy nghĩ. Hồi sáng giờ có cái gì mà mình thấy thích không ha? Nhớ lại đi, từ 7 tới 8 giờ, từ 8 tới 9 giờ, từ 9 tới 10 giờ và tới 12 giờ. Nhớ là những gì mình đã làm đi. Và coi thử coi có cái gì mà mình có khuynh hướng mình thích làm hay không. Và có cái gì mình có khuynh hướng mình không thích làm hay không. Đó, chỉ cần vậy thôi các bạn. Trưa đúng không? Suy niệm vậy. Chiều, trước khi ra khỏi chỗ làm hay trước khi kết thúc công việc, suy nghĩ thêm lần nữa. Hồi chiều giờ, có cái gì có khuynh hướng mình thích làm hay không? Vậy thôi. Bắt đầu tối, ôn lại cả ngày. Hồi sáng mình đã nghĩ về cái gì mà mình thích làm ta? Hồi trưa, hồi chiều mình đã nghĩ về cái gì mà mình thích làm ta? Tối mình thích làm gì ta? Đó. Ngày nào bạn cũng làm như vậy cho tôi, đừng bỏ ngày nào hết. Tôi khẳng định với các bạn á. Tại vì tôi đang nói với vai trò một người làm rồi, nên tôi không có ngán về cái trải nghiệm của mấy cái này đâu. Tôi nói thiệt. Chừng tuần thôi là bạn bắt đầu biết mé mình thích cái gì. Và tầm 2 tuần trở đi thôi, bạn bắt đầu khoanh vùng và nhìn thấy được mình thực sự thích cái gì. Trời ơi, cái việc suy niệm này nó nhìn vào sâu thẳm bên trong và nó thống kê lại những gì mà mình thích và không thích. Thì cứ cái gì mình thích mà nó cứ xuất hiện đi xuất hiện lại. Đến tuần thứ 2, bạn bắt đầu thấy được những cái điều đó và bạn bắt đầu dành thời gian để làm những cái đó đi. Nó sẽ rất có khả năng là cái việc mà bạn thích làm và bạn tự nguyện, vui, buồn, sướng, khổ cùng nó. Ví dụ như tôi đi, tôi làm cái bài tập suy niệm này rất lâu rồi và tôi phát hiện ra một điều, tôi rất thích cái việc phân tích và ở một mình. Tuy là tôi hoàn toàn có thể giao tiếp thoải mái với những người xung quanh, nhưng khi mà tôi ngồi tôi suy niệm, sáng giờ mình thích cái gì, trưa giờ mình thích cái gì, tối giờ mình thích cái gì, thì tôi phát hiện ra một điều, tôi rất vui khi tôi ở một mình và tôi phân tích một cái điều gì đó. Thế là nó sinh ra những cái hoạt động mà tôi tự nguyện làm và tôi dành ra cho nó ít nhất 1 tiếng đồng hồ một ngày để vui buồn cùng nó. Ví dụ như đọc. Đọc ở đây không chỉ là đọc sách mà còn đọc báo cáo, đọc tài liệu, đọc những nghiên cứu. Đọc những cái đó nó giúp ích cho tôi rất nhiều trong công việc các bạn, chứ không phải là đọc để vui thôi đâu. Đương nhiên đọc rất vui, tại vì nó xuất phát từ cái việc tôi suy niệm. Tôi biết là tôi thích làm gì mà. Đó. Và nó sinh ra một cái hoạt động thứ hai là hoạt động phân tích. Tôi rất thích ngồi và phân tích những gì mình đã làm. Cái nào hay thì mình tiếp tục, cái nào dở thì mình dừng lại. Tôi rất thích phân tích những cái mối quan hệ xung quanh. Tôi rất thích phân tích những công ty ở trong ngành, những cái mô hình mới, những cái cách kiếm tiền của tương lai. Tôi rất thích phân tích các bạn. Thế là đến một lúc nào đó, cái khả năng phân tích của mình á, nó bự ra, nó to ra. Và như một cách tự nhiên, mình vô cùng tự tin với những cái mình biết trong cái lĩnh vực đó. Và đương nhiên là tự tin chứ không phải là kiêu ngạo nha. Tại vì mình càng nghiên cứu nhiều, mình càng đọc nhiều, mình càng tự nguyện dành ít nhất 1 tiếng đồng hồ mỗi ngày ra để phân tích và đọc á, thì mình biết là trời ơi có rất nhiều núi cao. Mình là ai đâu, nhưng đồng thời mình là rất tự tin. Thì tôi tin rằng hai cái hoạt động đọc ít nhất 1 tiếng hàng ngày á và phân tích ít nhất 1 tiếng hàng ngày của tôi á, nó cho tôi vừa có cái sự tự tin và cho tôi vừa có cái sự khiêm tốn nữa. Đương nhiên tôi đang lấy ví dụ của chính mình nha. Còn của bản thân các bạn thì các bạn suy niệm xong á, nó mới ra được cái mà các bạn biết mình thực sự thích. Bạn tin tôi đi, chắc chắn bạn sẽ tìm ra được. Còn nếu mà bạn không tìm ra được á, thì nó chỉ có một cái đường như thế này thôi. Bạn nghe theo tôi, bạn làm theo tôi, bạn suy niệm được 1-2 ngày rồi sau đó bạn quên, bạn rụng, bạn không muốn nỗ lực để biết mình thích cái gì. Thế là bạn thua thôi. Đúng không? Mình cũng phải cho mình chút công sức chứ. Và tôi đã nói đi nói lại rất nhiều. Tìm ra một thứ, mình tự nguyện làm nó, mình vui với nó nhưng mình cũng buồn với nó chứ. Mình sướng với nó nhưng mình cũng khổ với nó chứ. Đâu có phải mình thích làm một cái điều gì đó có nghĩa là mình không có chán đâu. Sẽ có lúc chán chứ, nhưng mình sẽ quay trở lại mình làm nó dễ hơn. Thiệt, nhiều khi các bạn ăn cơm mà nhiều khi các bạn còn chán mà. Nói chi mình làm việc, đúng không? Nhưng mà không sao cả các bạn. Chỉ cần tận sâu bên trong các bạn á, các bạn tìm ra được một thứ mà các bạn có khuynh hướng các bạn thích làm. Vậy thôi, và hãy làm những cái hoạt động liên quan tới cái khuynh hướng đó. Thì bạn tin tôi đi, ngon cơm, ngọt ngào. Và các bạn cứ làm riết một ngày ít nhất 1 tiếng đồng hồ. Đến một lúc nào đó, có thể là vài tháng hay là 1 năm tôi không biết, tùy theo khả năng của mỗi người. Nhưng đến cái giai đoạn đó bạn sẽ rất tự tin với những cái thành quả mà mình đạt được từ chính cái hoạt động mà bạn dành ít nhất 1 tiếng đồng hồ mỗi ngày để làm. Và thế là tất cả những cái nỗi tự ti khác nó mờ ơi là mờ luôn, thiệt luôn á. Nên hãy nhớ cái phương pháp này nha, cực kỳ hiệu quả luôn á. Yeah. Rồi, như vậy là các bạn đã vừa nghe xong qua 2 cái cách để các bạn có thể tự tin từ trong ra ngoài. Và 2 cái cách này là 2 cái cách mà bản thân tôi cảm thấy rất là quý, rất là thích luôn á. Và chắc chắn một điều là tôi đã có kinh nghiệm về 2 cái này rồi.
Và tôi rất là tin tưởng nếu các bạn làm theo nó một cách nhất quán, làm theo nó một cách cố gắng, thì chắc chắn một điều, tất cả những nỗi tự ti của các bạn sẽ trở nên rất chi là mờ nhạt. Thực sự luôn á, rất chi là mờ nhạt. Tôi chỉ mong là các bạn thật lòng, nỗ lực và cho mình một chút cái tâm thế muốn thay đổi để mà kiên trì làm theo hai cái phương pháp này. Thì chắc chắn một điều, những trái ngọt, những điều thú vị, những thành quả sẽ tới nha. Dĩ nhiên cái bài này chứa 2 cách để có thể trở nên tự tin, đúng không? Nhưng tôi đã nói ngay từ đầu đó, không phải chỉ có duy nhất 2 cách. Và bản thân tụi tôi á, cũng làm khá nhiều bài về cái chủ đề là tự tin rồi. Nếu mà các bạn xem cái bài này các bạn thấy chưa đã hoặc thấy đã rồi, và các bạn muốn tham khảo thêm những cái phương pháp tự tin khác, để biết đâu đấy bạn lụm chỗ này một chút, chỗ kia một chút, bạn lụm bạn gộp lại thành một cái phương pháp của riêng bạn thì cũng tốt thôi. Thành ra tôi gom hết một cái danh sách những bài mà tôi làm về chủ đề tự tin á, tôi để ở giữa màn hình. Các bạn có thể bấm vào và xem ha. Đó là một cái tập hợp tất cả những bài giảng về chủ đề tự tin của tôi. Các bạn xem tiếp để tham khảo ha.